Trong cái video này thì chúng ta sẽ cùng nhau làm sạch cái máy giặt của chúng ta nhé. Cái máy giặt này cũng lâu lắm rồi và mình không có thời gian để mà làm cho mọi chuyện sạch hơn. Vậy thì ngày hôm nay mình sẽ các bạn thấy có rất là nhiều các bạn để cho cái máy giặt của mình sạch hơn. Thì mình sẽ sử dụng
thì mẹ đựng cái áo mùa đông của con lại đi con. Con xem có cái túi bóng to để đựng bỏ cái áo mùa đông cũ này này không mặc được bỏ. Bóng to để đựng cái áo mùa đông của con bỏ. Bóng to.